đã muốn đến cùng mình, muốn bắt tay với mình, muốn ở với mình. Tại vì có một lời nói không khéo hơn, có lời nói khéo hơn để vừa lòng cái người chết. Nhưng mà ở đây Chúa ăn thắng là Chúa nói một câu để cho cái người Công giáo này để suy gẫm và hiểu coi như thế nào. Chúng ta biết người Công giáo, thầy Công giáo này là người đó không biết và không hiểu, có thể là nói rõ là cái người sáng suốt, cái người rất am hiểu về cái sự việc hoặc là nói của người khác. Như vậy ở đây như vậy, Hội Thánh Chúa đôi khi là chúng ta nghe những bộ siêu những đề nói của Chúa, dùng lời kinh Chúa, dùng lời Chúa để chia sẻ qua những cái lời nói, qua lời của Chúa thẳng thắn, đúng theo lời của Chúa. Nhưng mà có câu rằng nếu mà thắng một cào thì nó đau lòng gỗ. Nhưng mà thà là đau lòng gỗ, nhưng mà cái đường lối nó sẽ được thảo. Và cái sự hiểu biết của con người đó sẽ hiểu lời Chúa như thế nào. Ở đây Chúa muốn nhắc nhở cho thầy Công giáo cũng như nhắc nhở cho mỗi đời sống của chúng ta khi chúng ta bước theo Ngài. Chúng ta đừng nghĩ đi theo Chúa là chúng ta được cái này được cái nọ. Kinh Thánh cho tôi thấy là Chúa Giêsu đã, Ngài là Đức Chúa Trời, Ngài vẫn còn duy Ngài biết thâm ý của người Công giáo này như thế nào. Ngài biết cái lý do cái người ông thầy Công giáo này đến với Chúa với lý do nào. Cho nên Chúa dùng lời đó để cảnh tỉnh người Công giáo này, cũng như quý thầy tớ để dùng lời Chúa để cảnh tỉnh vào mỗi đời sống của chúng ta. Rồi khi chúng ta đúng theo Chúa, chúng ta cầm cái này, cầm cái nọ, trao đổi cái này, trao đổi cái nọ, nhưng mà khi đến với Chúa để chẳng có cái gì hết. Cho nên Chúa đang nhắc nhở trong mỗi đời sống của chúng ta cũng vậy. Chúng ta bước theo Chúa chẳng có cái gì hết. Một cái điều quan trọng mà chúng ta được đó là cái sự vinh hiển đời đời ở trên nước của Chúa. Đây là cái điều quan trọng. Còn những sự việc ở thế gian này những điều tạm bợ, rồi một ngày nào đó nó sẽ dành cho lửa, rồi nó sẽ qua đi. Nó không còn sự tồn tại, mà nó sự tồn tại đó ở trên nước của Chúa và sự đời đời trong vinh hiển của Ngài khi Ngài trở lại ở thế gian này. Đấy cái điều mà là Chúa của chiều hôm nay mà nhắc nhở cho chính mình thôi, cho quý bạn như là khi chúng ta bước theo Chúa, chúng ta đừng nghĩ chúng ta đi theo Chúa chúng ta được cái này, chúng ta được cái nọ, nó chẳng có gì hết. Chỉ có một cái điều đó là sự vinh hiển của Chúa. Không là lời Chúa buổi chiều nay để nhắc nhở cho mỗi đời sống của chúng ta. Chúng ta cảm tạ Chúa vô cùng. Mặc dầu lời Chúa ta nói ra, thẳng thắn nói ra để dạy dỗ và khích lệ cho mỗi đời sống của chúng ta. Nhưng ở đây Kinh Thánh cũng cho ta thấy cũng có một người, mà một người đó là môn đồ của Chúa. Khi nghe lời của Chúa đã nói con cáo có ăn chim trời có tội, có người không có chỗ gối đầu, thì ông này sao? Cảm thấy mình chẳng có gì hết khi ra bước theo Chúa. Cho nên ông này muốn nói là để xin trở về, muốn tìm cách thối lui, tìm cách đi trở về, nói là xin trở về để chúng ta muốn tìm cách thối lui, tìm cách để không đi theo Chúa. Nhưng mà ta cảm tạ cho Chúa, mặc dầu chúng ta đã từ chối những gì mà Chúa đã ban cho chúng ta không muốn theo Chúa, chúng ta từ chối những sự việc mà Chúa dạy bảo chúng ta, nhưng Ngài vẫn yêu thương chúng ta. Mặc dầu là chúng ta tội lỗi như thế nào, Ngài vẫn yêu thương chúng ta. Ngài không muốn chúng ta phải chết bất đời đời trong ba ngục. Cho nên Ngài nhắc nhở môn đồ của Ngài, hãy để người chết cho kẻ chết, còn người đã theo ta để rao giảng vượt bất Chúa Trời. Đây cái điều quan trọng mà
Lời của Chúa buổi chiều này muốn nhắc nhở cho chính mình con với quý bà chị em, chúng ta theo Chúa, chúng ta đừng nghĩ về giá trị của thế gian, việc của thế gian, việc của con người, thì thế gian có thế gian đã lo lắng rồi, đã thế gian lo. Kinh Thánh có nói cái gì của sự xa thì trả về cái sự xa, cái gì của Đức Chúa Trời hãy trả về Đức Chúa Trời. Chúng ta là con cái của Chúa, là chúng ta phục vụ Chúa, chúng ta phải phục vụ thế gian. Nên Chúa đã là cảnh tỉnh cho mỗi đời sống chúng ta. Chúng ta cũng phải Chúa, rao giảng lại với Chúa, thì chúng ta đừng nghĩ rồi có thế gian. Ở đây Chúa không bảo chúng ta đánh sàn thế gian, không tiếp cận thế gian, mà Chúa có nhắc nhở chúng ta về thế gian thì có người của thế gian đó. Còn cái bổn phận của chúng ta là con cái của Chúa thì chúng ta phải là lo công việc của Đức Chúa Trời. Đó là cái điều mà lời của Chúa muốn nhắn gửi cho quý bà chị em tin được gọi buổi chiều này. Nói tóm lại buổi chiều bài học buổi chiều nay nhắc nhở cho chính mình coi những quý bà chị em để chúng ta thấy thì chúng ta được cái thánh này, chúng ta đừng đòi hỏi, đừng có đặt điều kiện, đừng cái này, đừng cái nọ. Và cái điều quan trọng mà chúng ta đặt ra đó là cái sự sống đời đời trên gương bất của đạo. Và bây giờ hiện tại bây giờ chúng ta còn sống ở thế gian này, ngày nào thì chúng ta hãy phục vụ Chúa để mở mang một điều Phật của Ngài, hầu để cho mọi người biết về Chúa, sớm nhận tin Chúa để Chúa mau trở lại thế gian nào để đó chúng ta. Amen. Cảm ơn Chúa chiều hôm nay chúng ta được nghe để mà nhắc nhở bởi lời của Chúa qua chủ nghĩa của hội thánh về hai con người, thầy thông giáo và những môn đồ. Qua câu chuyện này chúng ta sẽ học được điều gì? Câu chuyện trước thì chúng ta học là Chúa thấy, Chúa chạm. Bây giờ Chúa thấy thì sao? Chúa nói. Chúa nói gì? Cái người thầy thông giáo như hồi nãy chúng ta nghe Cụ Nguyễn chia sẻ là sao? Chúa khước từ. Ông muốn đi theo Chúa. Khi Chúa tuyên bố Chúa đi qua bên kia thì ông nói là sao? Tôi muốn đi theo. Thì Chúa khước từ. Mà cái câu khước từ của Chúa rất là nặng. Con cáo của hàng chim trời có tổ nhưng con người không có chỗ gối đầu. Câu này chúng ta hiểu ngược lại, có nghĩa là sao? Tôi không có gì để giúp anh đâu, tôi không có cái gì để tặng anh đâu, tôi không có cái gì để cho anh đâu, bởi vì thậm chí cái gối đầu tôi cũng không có nữa. Đó là cách khước từ. Nhưng các môn đồ thì sao? Chúa kêu. Môn đồ khác thưa với Chúa, lại Chúa xin cho phép tôi về chôn cất. Cái người mà không muốn đi theo thì Chúa nói sao? Hãy theo. Còn cái người mà muốn đi theo thì Chúa nói sao? Khước từ. Như vậy thì ở đây thì sao? Chúng ta thấy rằng thẩm quyền cứu rỗi là thuộc quyền của Đức Chúa Trời, chứ không phải ai muốn cũng phải được, hay là ai không cũng được. Ai không muốn thì Chúa muốn là người đó phải được. Còn ai dù có muốn nhưng mà Chúa không muốn thì cũng không được. Đó là thẩm quyền của Chúa là như vậy. Cho nên chúng ta phải hiểu được điều này. Ước ao như lời ông Thủ Nguyễn chia sẻ chúng ta là sao? Thứ nhất là chúng ta đi theo Chúa đừng có ước ao hay là một cái hy vọng gì ở đời này, mà hãy hy vọng cái chỗ quan trọng nhất, đó là sự sống đời đời. Đó là cái hy vọng, đó là cái niềm tin, đó là cái nơi mà chúng ta sẽ đạt đến, đó là cái nơi chắc chắn chúng ta sẽ hưởng được, nhận được. Còn nhiều khi quý vị mà ước ao cái gì đó ở đây hay tại một nơi nào thì nhiều khi chúng ta thất vọng lắm. Tôi biết trong những thời gian vừa qua tôi không có ý xấu với anh chị em đâu, nhưng mà có một số người sẽ thất vọng
Bởi vì tới đây tưởng rằng sẽ được cái này, tưởng rằng sẽ nhận cái kia, tưởng rằng thế này thế nọ, nhưng mà sao? Thất vọng, không có gì hết. Cho nên sao? Số lớn đã lui, không có đến đây nữa. Cảm ơn Chúa. Do vậy thì cũng có một số người vẫn trung tín thường xuyên đến đây, dẫu rằng ông và anh chị em ở rất xa. Tôi rất cảm động về tinh thần này của anh em. Cảm ơn Chúa, bởi vì anh em giờ không có đi, không muốn đi nữa thì Chúa nói sao? Hãy theo ta, hãy đi. Thì anh em sao? Cũng phải trỗi dậy đi ra bắt xe buýt 4 chặng xe đi xuống đây. Amen. Cảm ơn Chúa về điều này. Đây xin mời chúng ta cùng đứng lên để cầu nguyện. Lạy Chúa, cảm ơn Chúa chiều hôm nay. Quyền quyết định sự sống đời đời, quyền quyết định đi theo Chúa là bởi Ngài. Có người không muốn, nhưng Chúa muốn phải theo Chúa, nhưng cũng có người họ muốn theo nhưng Chúa khước từ, bởi vì họ đi theo Chúa với một mục đích khác, với một lý do khác, với những nhu cầu khác, cho nên Chúa khước từ. Cảm ơn Chúa, nhưng mà người muốn đi theo Chúa nhưng mà với cả một tấm lòng, họ cũng có một cái sự hiếu thảo, cho nên Chúa nhìn thấy được cái chỗ sâu thẳm nhất đó của những người này, cho nên Chúa tuyên bố hãy theo Chúa, còn kẻ chết hãy để kẻ chết của họ chôn. Lại Chúa, cảm ơn Chúa về điều này. Chiều hôm nay xin Chúa Ngài cũng tuyên bố về điều này đối với hội thánh ân phúc. Hãy theo Chúa, để tất cả mọi sự khác thì để cho Chúa giải quyết cho chúng con. Chúa tuyên bố rằng nhưng trước hết hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài, và mọi sự Ngài sẽ ban thêm cho các người. Lại Chúa, xin Chúa Ngài cho chúng con nhớ điều này, để rồi chúng con đi theo Chúa vì sự công bình, vì sự sống đời đời, không phải vì những gì đó tạm bợ ở trần gian này. Rồi một ngày nào đó chúng con sẽ thất vọng. Xin Chúa Ngài thương xót cứu giúp chúng con, để chúng con không trở nên như người thầy thông giáo, mà hãy trở nên những môn đồ thật có hiếu với cha mẹ, thật có sự kính mến Chúa là Đức Chúa Trời mình. Chúng con tạ ơn Chúa vô cùng. Sau thì giờ này ông bà anh chị em chúng con ra về, xin Chúa Ngài dẫn đường, đi như thế nào về cũng như thế đó, để rồi ông bà anh chị em chúng con được thỏa lòng. Nhất là xin Chúa Ngài bổ lại sức khỏe cho ông bà anh chị em chúng con, để chiều hôm nay, tối hôm nay ông bà anh chị em chúng con được bổ sức trở lại. Ngày mai công việc của ông bà anh chị em chúng con tiếp tục, Chúa cũng đồng hành qua thiên sứ của Ngài, qua thánh linh của Ngài dẫn dắt, để cuộc đời của ông bà anh chị em không phải buồn phiền sầu não, không phải thất vọng nữa, mà là một cuộc đời thỏa lòng và đầy đức tin. Đó là cái phước lớn nhất mà Chúa muốn dành ban cho chúng con khi chúng con còn ở trên đất này. Lại Chúa, sự thỏa lòng và đức tin đó là cái lợi lớn mà Kinh Thánh tuyên bố như vậy. Xin Chúa Ngài đem cái sự thỏa lòng của Ngài tràn ngập vào trong tâm hồn của ông bà anh chị em chúng con. Xin Chúa Ngài đong đầy đức tin cho ông bà anh chị em chúng con, để hai điều này là một cái lợi lớn khi ông bà anh chị em chúng con còn sống trên đất này. Chúng con nhớ danh Chúa và cầu xin điều này. Lại Chúa Giêsu của chúng con ơi, những điều nào mà chúng con chưa hiểu về lời của Ngài, xin Chúa Ngài hướng dẫn và dạy dỗ chúng con tiếp tục. Con cảm ơn Chúa. Bây giờ chúng con hiệp chung như lời cầu nguyện. Nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Lạy Cha chúng con ở trên trời, danh Cha được tôn thánh, nước Cha được đến, ý Cha được nên, ở đất như trời. Xin cho chúng con hôm nay đồ ăn đủ ngày. Xin tha tội lỗi cho chúng con, như chúng con hai kẻ phạm tội nghịch cùng chúng con. Xin cho để chúng con bị cám dỗ, song cứu chúng con ra khỏi điều ác. Vì nước, quyền, vinh hiển đều thuộc về Cha đời đời vô cùng. Amen. Của Đức Giê-hô-va chiếu sáng trên ông bà anh chị em chúng con, để cuộc đời của họ như ngọn đèn trước mặt thiên hạ. Nguyện xin quyết trong giao ước mới ấn chứng ông bà anh chị em chúng con, đó là quyền năng, sức mạnh, sự can đảm, đánh tan đi sự sợ hãi và lo lắng khi còn sống trên đất này.
Nguyện xin quyền năng của chính Chúa Thánh Linh soi dẫn và gìn giữ ông bà anh chị em chúng con từ nay cho đến ngày Chúa Giêsu Christ chúng con tái lâm. Xin mời thánh cùng ngồi để nghe thông báo. Đấy.